Chào đón năm mới là một truyền thống toàn cầu, nhưng mỗi nền văn hóa lại đón chào ngày đầu tiên của năm mới với những hương vị và biểu tượng ẩm thực độc đáo riêng. Từ món mì dài vượt năm của Nhật Bản đến bánh mì ngô vàng óng của miền Nam nước Mỹ, những món ăn này không chỉ đơn thuần là thức ăn mà còn là những lời cầu nguyện bằng thực phẩm cho may mắn, sức khỏe và thịnh vượng. Bộ sưu tập 10 món ăn đêm giao thừa nổi tiếng nhất thế giới này sẽ cung cấp cái nhìn chi tiết về các nguyên liệu và kỹ thuật đã định hình sự khởi đầu của một chương mới cho nhiều thế hệ. Sau đây là món đầu tiên dành cho đêm giao thừa tại Hoa Kỳ. Hoppin John là món ăn huyền thoại của miền Nam nước Mỹ, nơi mỗi nguyên liệu đều mang một ý nghĩa biểu tượng sâu sắc cho năm mới. Đậu mắt đen tượng trưng cho tiền xu, rau xanh tượng trưng cho tiền giấy và bánh mì ngô vàng tượng trưng cho vàng, tạo nên một lời chúc trọn vẹn về sự thành công tài chính. Chuẩn bị 500g đậu mắt đen khô, 300g móng giò heo hun khói hoặc thịt xông khói cắt dày, 400g gạo trắng hạt dài, một củ hành tây vàng lớn, 2 nhánh cần tây, một trái ớt trung xanh, 3 tép tỏi, 1,2 lít nước dùng gà. Gia vị gồm muối, tiêu đen, bột ớt cayenne, cỏ xạ hương khô, lá nguyệt quế và dầu thực vật. Rửa sạch đậu khô và ngâm trong nước khoảng 6 tiếng cho đến khi đậu nở. Trong một chiếc nồi có đáy dày, chiên thịt xông khói hoặc móng giò cho đến khi mỡ tiết ra và thịt hơi giòn. Thêm hành tây, cần tây và ớt chuông thái hạt lựu vào, xào cho đến khi rau củ mềm trước khi thêm tỏi băm. Cho đậu đã ngâm và nước dùng gà vào, sau đó thêm lá nguyệt quế và cỏ xạ hương. Đun nhỏ lửa trong 45 phút cho đến khi đậu mềm nhưng vẫn giữ được hình dáng. Đổ gạo vào, đảm bảo gạo ngập trong nước. Đậy nắp nồi thật kín và nấu trong 20 phút cho đến khi gạo chín xốp và nước cạn hết. Để nồi nghỉ trong 10 phút, sau đó dùng nĩa xới tơi để trộn đều đậu và gạo. Trình bày ra đĩa sâu lòng, trang trí với hành lá thái nhỏ và ăn kèm với một miếng bánh mì ngô phết bơ. Bữa ăn thịnh soạn này ngon nhất khi được thưởng thức cùng gia đình trong lúc chia sẻ những hy vọng cho năm tới. Lưu ý gạo không được nấu quá chín, phải đủ độ săn để tách rời khỏi đậu, và móng giò hun khói là yếu tố quan trọng tạo nên hương vị đậm đà đặc trưng của món ăn. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ hai cho đêm giao thừa ở Nhật Bản.